là tăng lầu đấy các bạn. Em chỉ là cho những người 50 cân đổ lên thì 50 cân cân đấy, 56 đổ lên. Mọi người nhìn này, chứ em chưa để tăng màu đâu, em không có tăng màu nên các bác người bé tạm thời đừng có mua em đóng thị trường đã. Em thực là rất là ế và rất là mong muốn bán cho các bác, còn các bạn người bé hốt đông tạm thời cứ đợi đợi nó sẽ có màu mới về và có form bé không thì các bác hãy mua. Tạm thời cái mã này các bác để có tăng màu và 50 cân đổ lên, các bác hiểu không? Cái mã này nhá, như chị, mã này là bánh đeo thang tay dài đó. Thật sự là muốn bán nhưng mà vẫn phải cố chân thành các chị là như thế. Mới đầu mùa mình không còn nhiều mã đâu. Cái này là sale 450.000 là rẻ hơn. Cái mã này là sale nó còn set liền rồi nó không bán. Cái này là bánh đeo than này là sức thô 48 cân đổ lên đến 65 cân. Bác là mua trước của giá rẻ này em còn một bộ ế nên là sẽ xả 450. Rẻ hơn cả tay cọc luôn đấy. Rẻ hơn tay cọc. Chị nào đã mua mã này em còn đủ rồi, nó là 465 cân. Em còn sót một tay dài nhá. 48 cân đổ lên đến 65 cân. Bánh đeo than tay dài như của em nhá. Hai tay dài 450.000 là xả. Quần mà nó qua mắt cả chân hoặc là nó dài hẳn đúng không, nhưng mà sẽ không được như ý chị đâu, nó chỉ đến mắt cá của chị thôi. Mét 7 mà chị quá dài luôn. Ao lên tận 6 phân. Nhỏ ok chị lên màu xanh quần đen 180 đi. Bác chị bác bác chị của em 200 nhá, em làm bán cho bạn tặng để bác sẽ ưng đấy. Rất là đẹp và mát, giá đồng tiền. 580 các bác có biết là cái ba món này em đang sale với các chị này, em mặc các chị set này nhá. Tại vì là các chị mua em tất cả các chị. Mã này là 550.000 ba món và sale 450 ba món luôn. Đúng một set thôi nhá. Này, áo này, đùi nhá, quần dài này. Set này hot như này các chị biết là người H3, em theo cái mã này là H3. M3. Váy bên trong hơi dài các chị đợi cho em. Form rộng nhá, 48 cân của em đến 65 cân. 48 cân đến 65, 66 cân nữa vừa. Chị nào đã mua của em rồi thì biết ạ. Nhưng mã này đã còn set để xả. Lấy gì nhớ xả muối đi thôi nhá. Các chị nào mua rồi thì em
nó là kiểu sườn đi đầu trong làng váy, những cái sườn khác là thấy đẹp đẹp là đi sườn vải may theo. Cái này em mã này là nơ huy động nhá, 580.000, 50 cân đổ lên em đến 68 cân nhá. Đang L đấy các bác nhá. Nơ huy động của em nhá, mọi người nhá, 580.000. Váy không có size L đâu, chỉ bao nhiêu cân ạ? Váy chỉ đến 56 cân thôi. Không dày nhá, váy chất cotton này là chất cotton bóng. Các chị có hiểu đấy không ạ? Nó đang đầu mùa, nó chỉ đang cotton nhẹ nhàng thôi, chắc nó đi xì lên đùi. Cái mã ghi của nó là vòng dài đất dài. Nó không phải là chất dày đâu, dày thì mọi người phải đến tháng 11 mọi người mới mặc dày được cơ. Còn bây giờ mình mua về để mình mặc luôn thời tiết này ý, các chị hiểu không? Nó rất là mát, nên khi mà mặc vào là mát hiện ra trong cái môi trường nó có điều hòa, quạt gì đấy, chứ còn mặc tay dài thời tiết này bây giờ vẫn 36 độ mà bác bà. Xinh lắm. Cái này ghi cho em là gấu vi động của em nhá, 580.000, 50 cân đổ lên của em đến 68 cân nhá. 50 cân đến 68 cân. 50 cân đến 68 cân. Em mặc cho các chị cái tay dài này, váy các chị đến 56 cân thôi các chị ạ. Các chị không có váy tăng L, có một cái tăng L ấy. Trước đi được rẻ, 150 một trước. Tay dài đáng yêu không? Các chị thấy hàng mùa đông mặc trông rất đáng yêu. Xong rồi vào thời tiết nó kiểu hơi se se lạnh, không kiểu dịu ấy, mọi người công nhận không? Rất là mềm luôn. Vì mặc phải đi đâu nó không bị bão mồ hôi. Mùa hè kiểu đẹp đến đâu đi ra ngoài không có điều hòa đâu, trời ơi nó nóng nó bắt mồ hôi. Thì không biết nó cứ bật bật. Mùa đông nó ồ trông nó sạch sẽ. Cái này ghi cho em là bánh bèo thô hồng tay dài của em nhá, mã này xả 450 ạ. 450.000, cái này còn một bộ. Cái này còn 47 cân đổ lên 65 cân chất thô nhá nhá. Đây. Gấu quần không bo nhá. Chị năm nay chị sẽ nhận được chị không nhập bo nữa đâu. Chị không bao giờ nhập bo nữa mà. Bo quần chỉ dành cho mấy bà người thân thôi. Nên là bạn nó khó. Giảm 100 ok hết này. Đây chị ơi, có một set màu này rất là yêu luôn để em mặc cho các chị nhá. Hôm qua em mặc đầu line em bán rất là nhiều cái màu này. Em thấy rất là nhiều chị mua. Còn chị lâu rồi chị có nhập bo đâu. Đến mùa hè chị cũng không nhập bo mà. Còn mùa hè còn đùi còn dài rồi chị không nhập bo. Với các chị thấy bên Trung Quốc là bắt đầu giờ nó cũng là bo thôi, ít rồi. Bo là em người bán ra cũng chậm quá. Xinh quá nhá. Mèo kem quần vàng của em nhá, dễ thương lắm đấy. Hôm qua em đầu like thực ra là em có inbox rất là nhiều bạn này luôn. Mèo kem quần vàng kiểu đầu like là các chị đập vào mắt là các chị thiết kế, các chị không có thực. Chị nào cũng bảo là thời gian đầu bên em nhá, các chị rất chăm chỉ xem like luôn, thời gian sau các chị không xem đâu. Các chị cứ đợi like xong các chị bằng màn hình các chị không biết. Thời gian đầu mình chịu khó ngồi xem like, không tiếp tục đợi được xem. Bây giờ các chị là muốn đi đâu mọi người nói thời gian đầu mình chưa tin tưởng xem like là đứa này là đứa nào. Bây giờ thì tin tưởng rồi, có hàng mới nào luôn. Váy đang mặc không có màu khác đâu, em thấy em bán 2 năm rồi. Năm nay em thấy xưởng làm lại nên là em lại lấy đấy. Xưởng đây là xưởng chung nhá các bác nhá. Đúng rồi. Không có thời gian thật. Bộ xanh tay mãi là hết rồi sao nhỉ? Bộ xanh tay mãi là thêm 1 lần nữa có người lấy không? Thêm 1 lần nữa cho em ạ. Trời ơi tay dài đấy.
Còn đúng một bộ thôi nhá. Đánh đeo tha tay dài. Tay lâu em sẽ tặng cho các chị để các chị mua cho nó thời đầu mùa nha. Mua được hàng rẻ. Đây nhá, tôi chưa cần phải mặc áo nhá. Chuẩn xuông. Chị nói nhá, các em phải biết tính chị. Một khi mà quần bo cái gì nó rất là khó mặc là chị biết mặc. Chị không bao giờ theo kiểu như là tôi phải mặc nhanh nhanh để mình có nhìn thấy quần để mình bán được hàng. Không bao giờ chị làm thế đâu. Các chị có thấy cái nào khó mặc là em nhấn mạnh kinh khủng luôn ấy. Xong rồi phải bả rõ để cho khách đồng thuận mua thì mình bán hàng cho chị. Không bán được kiểu là vội vội đâu. Bán vội thì chỉ hoàn đơn mà thôi. Sau khi em xin đủ hết người là em đơn đủ cực kỳ đấy. Biết trộm biết. Đây mọi người nhìn này. Mọi người đang xinh không? Cái này nó dành cho các bạn 50 cân đổ lên của em đến nó 66 cân ạ. 50 cân đến 66 cân của em nhá. Tay lâu cái lông có thể tháo được. Còn mã này đang được xả giá 450 nha các chị ơi. Tôi có khi tôi phải